trưởng Nội vụ, cán bộ dôi dư nghỉ việc được nhận một khoản tiền lớn. Theo Bộ trưởng Nội vụ Phạm Thị Thanh Trà, trong 12 tháng, nếu cán bộ, công chức dôi dư nghỉ ngay thì được một khoản kinh phí lớn để có điều kiện tìm việc mới. Cán bộ, công chức dôi dư 21.800 người. Sáng nay, ngày 22 tháng 8, trả lời câu hỏi về xử lý cán bộ, công chức dôi dư sau sáp nhập huyện, xã, Bộ trưởng Nội vụ Phạm Thị Thanh Trà cho biết, trong giai đoạn 2023-2025, khi dự kiến sắp xếp 47 đơn vị hành chính, DVHC cấp huyện sẽ giảm 13 đơn vị, sắp xếp 1.247 đơn vị hành chính cấp xã sẽ giảm 624 đơn vị. Theo đó, dự kiến số cán bộ, công chức dôi dư 21.800 người, trong đó cấp huyện dôi dư 1.200, cấp xã 13.100 và cán bộ không chuyên trách ở cấp xã là 7.100 người. Việc giải quyết số cán bộ, công chức dôi dư này thực hiện trong 5 năm thì đến năm 2030 phải giải quyết dứt điểm số này, bà Trà cho hay. Trong bối cảnh đó, Bộ Nội vụ đã tham mưu cho Chính phủ ban hành Nghị định 29/2023 quy định về tinh giản biên chế. Trong đó dành riêng một khoản cho sắp xếp cán bộ, công chức dôi dư khi sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã. Theo Bộ trưởng Phạm Thị Thanh Trà, hiện có 46 trên 54 địa phương. Trong diện sắp xếp đã có nghị quyết của Hội đồng Nhân dân để hỗ trợ thêm ngoài các quy định chung của Chính phủ. Nguồn kinh phí để các địa phương giải quyết chế độ chính sách dôi dư này rất lớn. Với các địa phương tự cân đối ngân sách thì tự cân đối, bố trí nguồn kinh phí để sắp xếp cán bộ dôi dư theo các nghị định của Chính phủ cũng như nghị quyết của Hội đồng Nhân dân tỉnh mình. Với các địa phương không tự cân đối ngân sách thì tổng hợp để chúng tôi tổng hợp báo cáo Chính phủ cấp ngân sách thanh toán nguồn kinh phí để thực hiện chính sách dôi dư cho cán bộ, công chức, người hoạt động không chuyên trách ở cấp huyện, cấp xã, bà Trà nêu. Đề nghị các địa phương tổng hợp khẩn trương để giải quyết, bà Trà cho rằng trong 12 tháng, nếu cán bộ, công chức dôi dư nghỉ ngay thì được một khoản kinh phí lớn để cán bộ, công chức dôi dư đủ điều kiện tìm việc mới. 2 năm cả nước thu hút được 584 nhân tài. Trả lời câu hỏi của đại biểu về chiến lược phát triển cán bộ, đặc biệt là thu hút sinh viên xuất sắc và người có tài năng vào khu vực công, Bộ trưởng Trà chia sẻ, thời điểm 2021, thu hút sinh viên xuất sắc và nhà khoa học trẻ, cả nước đạt 2.891 người. Trong đó ở Trung ương có 1.100 người, số còn lại 1.791 người ở địa phương. Các địa phương cũng đã xây dựng các chính sách rất đặc thù để thu hút sinh viên xuất sắc và người có tài năng vào khu vực công. Sau khi có Nghị định 140, tính riêng năm 2022 đến 2023, cả nước đã thu hút được 584 người, trong đó Trung ương là 170, địa phương 414 người. Tuy nhiên, Bộ trưởng Nội vụ cho rằng so với mong muốn và yêu cầu thu hút sinh viên xuất sắc và người có tài năng vào khu vực công, thì nhu cầu rất lớn nhưng thực tế còn khó khăn. Vì vậy, hiện Bộ Nội vụ đang tham mưu trên cơ sở chiến lược thu hút người có tài năng vào khu vực công để cụ thể hóa thành nghị định thu hút và trọng dụng người có tài năng vào khu vực công. Theo bà Trà, hiện nội dung này đang hoàn thiện, trong đó tích hợp Nghị định 140 để có không gian rộng hơn để thu hút sinh viên xuất sắc, nhà khoa học trẻ cũng như người có tài năng vào khu vực công.